萧炎之时，萧炎却再次展现底牌灵魂，借助这股极为可怕的灵魂波动，抓走了药谱。 Cẩn thận quan sát, Tiêu Viêm thấy trong không gian kia có rất nhiều linh hồn đang bị vây nhốt trong một chiếc lồng u tối. Cẩn thận di chuyển linh hồn đi sâu vào bên trong, Tiêu Viêm bất ngờ phát hiện phía trước có một thân ảnh già nua đang bị xiềng xích giam giữ. Giật mình nhận ra đây chính là Dược lão, bởi vậy thanh âm kinh hô gọi một tiếng lão sư cũng liền vang lên. Thế nhưng khi thanh âm vừa dứt, sợi dây kết nối linh hồn của Tiêu Viêm với không gian nơi này đột nhiên bị chặt đứt. Linh hồn hóa thành hư vô trong chốc lát, trở về với thực tại. Tiêu Viêm thở nhẹ một hơi, anh ấy khẳng định đây chính là nơi giam giữ lão sư của hồn điện. Thế nhưng theo Tiêu Viêm suy đoán, vừa rồi có người có thể phá vỡ linh hồn của mình, hẳn đây là cường giả thực lực cường đại. Bởi vậy, mặc dù thực lực hiện tại có tiến bộ lớn, tuy nhiên chính mình vẫn không phải là đối thủ của cường giả thần bí kia. Thở nhẹ một hơi, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói, hồn địa quả nhiên cường giả đông đảo, linh hồn khủng bố lúc nãy xem ra vụ hộ pháp vẫn còn kém xa. Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm bất chợt trầm ngâm, sờ vào chiếc nhẫn, anh ấy thều thào nhỏ giọng nói, lão sư, chờ ta sẽ mang ngài và cha ta cứu ra. Dứt lời, mang theo ánh mắt tràn đầy quyết tâm, Tiêu Viêm liền hướng về phía xa xăm, sau đó chậm rãi đứng dậy, anh ấy liền đi về phía cửa động. Đặt tay lên một tảng đá lớn, Tiêu Viêm hét lớn quát, phá! Nương theo tiếng quát vừa dứt, cánh cửa sân động ầm ầm nổ tung. Chậm rãi bước ra bên ngoài, hít một hơi thật sâu, cảm nhận được từng tia nắng ấm áp, Tiêu Viêm có chút sảng khoái. Sau đó, hướng về phía cái kén của Tử Nghiên, Tiêu Viêm ánh mắt liền đảo qua nơi này một lượt, không thấy Mị Đỗ Toa đâu, anh ấy giật mình. Tự hỏi lòng mình, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói, Thải Lân đâu, chẳng nhẽ cô ta đã đi ra ngoài sao? Dứt lời, Tiêu Viêm cau mày lướt nhìn xung quanh. Khi ánh mắt dừng lại tại tảng đá nơi Mị Đỗ Toa hay ngồi, anh ấy nhìn thấy một quyển trục nhỏ, đọc nó xong, Tiêu Viêm mới thở nhẹ một hơi nhẹ nhàng nói, hóa ra Sán nhân tộc xảy ra chuyện, trước đó cô ta nói sự tình giải quyết xong sẽ trở về, chẳng nhẽ đến bây giờ còn chưa xong. Nghĩ đến đây, sắc mặt Tiêu Viêm hơi đổi, với thực lực của nàng, nếu không thể nhanh chóng giải quyết, xem ra Sán nhân tộc gặp phải phiền phức không nhỏ. Hít một hơi sâu, Tiêu Viêm sau đó tự nhủ nói, quên đi, nhân lúc Tử Nghiên đột phá, ta phải tự mình tu luyện một chút mới được. Dứt lời, anh ấy liền ngồi xuống tảng đá hình đầu người ở gần cái kén của Tử Nghiên và bắt đầu tiến nhập trạng thái tu luyện. Nhưng theo đó, sắc xanh rất nhanh đã bao trùm toàn bộ nơi này, lấy Tiêu Viêm làm trung tâm, năng lượng không ngừng truyền tới. Bàn tay khẽ động, phía trước ngực Tiêu Viêm, một luồng năng lượng rất nhanh đã được ngưng động lại, chỉ trong giây lát, thủ ấn đã thành hình. Sau đó, khi năng lượng dần ngưng tụ, từ sâu bên trong, những ký tự đồng thời sáng lên, sau đó nó như quy tụ lại một điểm. Khi luồng hào quang bạo phát, ở bên ngoài, một thủ ấn hình bàn tay khổng lồ thành hình, theo cử động của Tiêu Viêm, nó liền đánh thẳng về phía trước. Chỉ trong tích tắc, khi thủ ấn đánh vào vách núi, một vụ nổ ầm ầm bất chợt bạo phát, làm đất đá vỡ nát, nơi đây xảy ra một trận rung động kinh người. Nhìn về phía trước, Tiêu Viêm khẽ thở dài nói, xem ra cần phải tu luyện thêm, nếu gặp phải đấu tông cường giả, phiên hải ấn chính là sự bất ngờ. Nghĩ đến đây, Tiêu Viêm thở dài, sau đó quay đầu lại. Bất chợt, anh ấy phát hiện toàn bộ nơi này đột nhiên bị ánh tím bao phủ. Cảm thụ được tình huống rung chuyển bất thình lình này, Tiêu Viêm thoáng kinh ngạc thốt lên nói, tấn giai thành công sao? Dứt lời, đem ánh mắt nghiêm trọng nhìn qua, Tiêu Viêm cảm thấy ở bên trong quả trứng mơ hồ, nhìn thấy có một thân ảnh mờ mịt. Sau đó, khi vỏ trứng dần tan vỡ, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, kéo theo một đạo ánh sáng phóng thẳng trời cao, làm nơi đây rung động dữ dội. Đến khi ánh sáng dần dịu lại, ở bên trong, một bóng người với một thân thể trần trụi cũng liền hiện ra, lấp ló sau luồng ánh sáng màu tím. Nhìn bàn tay thon dài cùng đôi chân mềm mại trắng ngần kia, Tiêu Viêm trợn mắt, há hốc mồm, cứ thế đứng hình lặng yên tại chỗ. Còn thân ảnh kia, sau một hồi lơ lửng, nó mới chậm rãi chạm xuống mặt đất, thế nhưng vừa rơi xuống, nó đã lóe lên và trở về hình ảnh của Tử Nghiên ban đầu. Thấy thế, cô nhóc kia giận dỗi, nàng hung hăng mắng cái bộ dạng cũ xỉ này. Nghe vậy, Tiêu Viêm liền nói sẽ luyện chế hóa hình thảo cho nàng. Thế nhưng, Tử Nghiên lại không vui, nàng dậm mạnh chân xuống mặt đất, sắc mặt cực kỳ khó chịu. Chứng kiến cô nhóc kia như vậy, Tiêu Viêm nhéo má nàng một cái, sau đó nói, như này không tốt hơn sao? Đột nhiên thành hình dáng khác có gì vui vẻ đâu. Nó một đằng nghĩ buồn nẻo, rõ ràng là ngươi thích hình dáng vừa rồi, đừng cho là ta không biết. Thải Lân tỷ nói, nam nhân các ngươi đều như nhau. Nghe vậy, Tiêu Viêm có chút xấu hổ, hung hăng véo khuôn mặt của Tử Nghiên một cái, vội vàng đem đề tài rời đi nói, được rồi, ngươi đã tấn giai thành công, vậy liền đi thôi. Thải Lân tỷ đi trước sao? Sán nhân tộc xảy ra chút việc, cô ta phải đi về giải quyết, đợi sau khi rời khỏi đây, chúng ta sẽ tới trợ giúp một chút. Nghe vậy, Tử Nghiên gật đầu, sau đó ánh mắt của hai người đồng thời hướng về không gian phong tỏa. Nhìn nó, cô nhóc kia thanh âm vang lên nói, đây là không gian phong tỏa chỉ có đấu tông cường giả mới có thể thi triển, chắc là do Thải Lân tỷ lưu lại.
Có lẽ cô ta sợ người khác quấy rầy chúng ta tấn giai, liền bố trí không gian phong tỏa ở đây, ngươi tránh ra một chút để ta phá nó. Dứt lời, Tiêu Viêm định hành động thì đột nhiên Tử Nghiên cản anh ấy lại, thanh âm non nớt vang lên nói: "Người đúng là chỉ biết cậy mạnh." Dứt lời, nàng liền bay lên xuyên qua không gian phong tỏa. Lúc này, Tiêu Viêm chỉ biết cười khổ. Bấy giờ, anh ấy mới nhớ cô nhóc kia bị nhiễm mới loại kết giới này. Còn Tử Nghiên, trong khi Tiêu Viêm còn ngưng trệ, thân hình Tử Nghiên đã nhanh chóng đi tới, thanh âm vang lên nói: "Đi theo ta, ta mang người đi ra ngoài." Nghe vậy, Tiêu Viêm cười cười không có phản đối, nắm tay Tử Nghiên, cả hai cùng xuyên qua màn chắn đi ra ngoài. Bước ra từ không gian kia, thân hình đứng giữa không trung, Tiêu Viêm hít sâu một hơi, sau đó cùng Tử Nghiên liền bay về phương xa. Thế nhưng đang phi hành, Tiêu Viêm phát hiện không khí có điểm kỳ lạ, ma thú cũng không thấy đâu, hơn nữa nơi này còn có mùi thơm kỳ lạ. Bởi vậy, sau một hồi suy nghĩ, anh ấy cùng Tử Nghiên đã liền đổi hướng di chuyển hướng về tòa thành gần đó. Chuyển cảnh tới một nơi khác, trong một tòa thành nhỏ lúc này xuất hiện một trận chiến vô cùng quyết liệt. Hiện tại, những người bên trong thành đang bị đám người ở dưới dùng độc tấn công, thân thể họ vì vậy cũng bị bao trùm bởi luồng ánh sáng tím. Ở giữa không trung, hai thân ảnh sau lưng hai cánh dang rộng cũng đang giao chiến hết sức quyết liệt, dường như đây là hai gã đấu vương cường giả. Thế nhưng, cái tên có đôi cánh màu tím kia rất mạnh, chỉ trong giây lát, hắn đã ép Nghiêm Thừa, người có đôi cánh vàng kia phải lùi lại. Trên bầu trời, chủ thành yếu thế, trên tường thành rất nhiều người ngã xuống, tình huống lúc này là vô cùng nguy hiểm. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, thân ảnh của Tiêu Viêm từ phía xa đột nhiên xuất hiện. Sau đó, hỏa diễm bắn ra, anh ấy liền khu trừ toàn bộ độc tố ở nơi đây. Nhìn bóng người mơ hồ đột nhiên xuất hiện, tất cả không khỏi kinh ngạc. Phía xa, Linh Nhi cùng Tạp Cương Đại Thúc nhìn thấy thân ảnh, hai người ánh mắt sáng ngời, trên nét mặt hiện lên một sự vui mừng khôn xiết. Nhất là Nghiêm Thừa, nhìn thấy người này, thanh âm hắn ta vui sướng gào to nói: "Tiêu Minh Chủ, là Tiêu Minh Chủ!" Thấy vậy, cái tên có đôi cánh màu tím kia giật mình, ngay lập tức hắn ta liền bỏ chạy. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, Tiêu Viêm khẽ búng tay, một đạo hỏa diễm từ trên tay đã bắn ra, chỉ trong tích tắc, khi nó bao trùm lấy cơ thể, tên độc sư kia đã liền hóa thành tro bụi. Chứng kiến chuyện này, tất cả mọi người vui sướng, thanh âm kinh hô vang dội khắp nơi này. Còn Tiêu Viêm không để ý xung quanh, anh ấy nhanh chóng đã tiến tới chỗ Nghiêm Thừa, trầm giọng nói: "Đã xảy ra chuyện gì? Trong đế quốc xảy ra việc lớn như vậy, ngài là minh chủ không biết gì sao? Ta bế quan đã lâu, hiện giờ mới trở lại." Thì ra là vậy, một năm nay tình hình cũng không ổn lắm, nhưng để cho Gia Mã đế quốc phải dung chuyển thì không đủ. Những tên vừa rồi là độc sư sao? Đúng vậy, bọn họ là độc sư của Xuất Vân đế quốc. Nghe tới đây, sắc mặt Tiêu Viêm bất chợt ngưng trọng thêm vài phần. Chuyển cảnh đến một nơi khác, tại một tòa thành cách đó không xa, trên bầu trời, ba đạo thân ảnh đang bay vút. Dường như vị cường giả của Sản Nhân tộc đang bị hai tên ở phía sau truy đuổi hết sức quyết liệt. Giữa không trung, công kích không ngừng lao tới. Bởi vậy, sau khi bị dính một đòn công kích, vị nữ nhân kia đã bị thương nghiêm trọng, có thể nói tình huống lúc này là rất xấu. Còn tại một nơi khác, trong một tòa thành lớn, nơi các vị cường giả của Viên Minh cùng Gia Mã đế quốc tọa trấn, một cuộc chiến cũng đang diễn ra quyết liệt. Lúc này, ngưng tụ đấu khí hóa thành thực thể, trên bầu trời, Sa lão cùng Hải lão đang phối hợp cùng nhau giao chiến với Độc tông chủ hết sức quyết liệt. Giữa không trung, lấy một địch hai, thế nhưng vị Độc tông chủ kia vẫn vô cùng mạnh mẽ, chẳng những đẩy lùi hai gã đấu hoàng đỉnh phong, nàng còn đánh cho cả hai người bị thương nghiêm trọng. Bởi vậy, chỉ trong phút chốc, cả hai người Hải lão và Gia lão đã phải rút lui về phía tường thành. Nhất thời, lấy bị Đỗ Toa làm trung tâm, tất cả cường giả của Gia Mã đế quốc và Sản Nhân tộc đã tề tựu lại trên tòa thành rộng lớn. Đối diện với họ, đám địch nhân kia thực lực cũng không kém, dẫn đầu chính là tông chủ của Kim Nhạn Tông và Mộ Lan Tam lão. Dường như đám người này đang muốn một lần nữa tấn công vào Gia Mã đế quốc, khí thế của bọn họ như muốn ăn tươi nuốt sống nơi này. Đến đây thì hết tập 64/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.